Khám phá thế giới hoang dã kỳ vĩ của nước Nga, nơi rừng taiga bạt ngàn, dãy Siberia hùng vĩ và những vùng lãnh nguyên băng giá trở thành mái nhà của nhiều loài động vật phi thường. Hổ Siberia, gấu nâu, chó sói và các loài chim săn mồi kiêu hãnh vẫn đang chiến đấu từng ngày để sinh tồn trong môi trường khắc nghiệt. Hãy cùng chúng tôi bước vào hành trình đầy cảm xúc, lắng nghe nhịp thở hoang dã và những câu chuyện sinh tồn phi thường trên lãnh thổ rộng lớn này. Một hành trình thiên nhiên hoang dã chân thực, hấp dẫn và tràn đầy bất ngờ đang chờ đón bạn. Chào mừng đến với nước Nga, cuộc chiến để sinh tồn. Dưới bầu trời đầy mây xám, khu rừng tuyết của nước Nga nằm im lặng, kỳ lạ, được bao phủ trong một lớp tuyết dày. Một con hổ Siberia hùng vĩ đang rình rập địa hình phủ. Đầy tuyết, bộ lông sọc của nó hòa quyện liền mạch với xung quanh. Hổ đôi mắt vàng sắc bén quét khắp khu rừng, đôi tai của nó giật giật trước mọi âm thanh yếu ớt, tìm kiếm con mồi. Cái mũi ẩm ướt của nó đánh hơi không khí băng giá, bắt được mùi hương thoang thoảng của sự sống. Giữa khu vực băng giá cằn cỗi, đột nhiên con hổ đóng băng ánh mắt của nó khóa chặt về phía trước, không xa một đàn nai đào bới tuyết để kiếm thức ăn. Đây là cơ hội mà hổ đã chờ đợi, một cơ hội để kiếm thức ăn trong cái lạnh khắc nghiệt. Mỗi bước đi đều được tính toán một cách lặng lẽ và thận trọng. Con hổ di chuyển như một cái bóng trên khắp phong cảnh băng giá. Đột nhiên một cành cây khô gãy dưới sức nặng của nó phá vỡ im lặng và cảnh báo con này về sự hiện diện của nó. Con hổ dừng lại trên đường đi của nó, đôi mắt sắc bén của nó phản ánh sự hối tiếc và thất vọng khi nó nhìn con mồi biến mất với cái bụng đói. Cái lạnh tăng cường, con hổ quyết định không lãng phí năng lượng vào một cuộc rượt đuổi phong kiến. Con hổ trở về đàn con. Chúng nằm cuộn tròn dưới một cái cây lớn. Đôi mắt sáng của nó tràn đầy sự mong đợi. Gần đó, con hổ phát hiện ra một xác hươu bị chôn vùi một phần trong tuyết, một món quà từ một kẻ săn mồi khác. Cuộc săn trước đó. Những con hổ bắt đầu ăn xé thịt đông lạnh bằng hàm răng sắc nhọn. Hàm răng mạnh mẽ của chúng hoạt động không biết mệt mỏi. Vào buổi sáng sớm trong rừng tuyết Siberia, một ánh sáng vàng nhạt xuyên qua những tán cây rậm rạp. Các loài động vật thận trọng chui ra khỏi nơi trú ẩn của chúng, di chuyển chậm rãi để tìm kiếm thức ăn trong môi trường xung quanh yên tĩnh. Trong số chúng, một con hổ Siberia hùng vĩ bước ra khỏi nơi nghỉ ngơi của nó, bộ lông dày lấp lánh, sương lạnh giá. Đôi mắt vàng của con hổ quét xung quanh một cách chăm chú, quan sát cảnh quan băng giá rộng lớn để tìm dấu hiệu của con mồi tiềm năng. Cơ thể duyên dáng nhẹ nhàng di chuyển trên tuyết lạnh,
tiếp tục hành trình kiếm ăn để duy trì sức mạnh của mình trong môi trường khắc nghiệt. Không xa một đàn heo rừng đào bới tuyết bằng mõm của chúng để nhổ những củ và rễ. Con hổ khóa chặt, ánh mắt của nó nhìn vào đàn, cơ bắp của nó căng thẳng khi nó khom người, thấp sẵn sàng tiếp cận. Mục tiêu con hổ không ngừng nhìn. Đàn heo biến mất đôi mắt phản chiếu sự thất vọng, nhưng nhanh chóng chuyển sang quyết tâm. Gần đó, một đàn nai gặm cỏ một cách bình thản cơ thể mảnh mai của chúng, mạnh mẽ trên nền tuyết trắng. Con hổ phát hiện ra một con nai tách khỏi đàn, một mục tiêu hoàn hảo. Nó khom người thấp lập kế hoạch tiếp cận của nó. Với những chuyển động chính xác, hổ lướt gần hơn bằng cách sử dụng cây cối và bụi rậm làm che phủ sự tập trung của nó, không bao giờ dao động. Cơ thể to lớn nhưng nhanh nhẹn của hổ tiến lại gần hơn, và mỗi chuyển động được tính toán cẩn thận để không tạo ra tiếng động. Đôi tai sắc nhọn của nó thu nhận mọi âm thanh, và đôi mắt không bao giờ rời khỏi mục tiêu của nó, một con nai biển đơn độc tách khỏi bầy đàn. Với bộ lông sọc đen dày trên nền trắng vàng nhạt, nó gần như hòa vào cảnh quan xung quanh, chỉ để lại những dấu chân lớn trên tuyết mềm. Khi con hổ đến đủ gần, nó đột nhiên nhảy về phía trước, cơ thể mạnh mẽ của nó cắt xuyên qua không khí trong lành. Con nai đơn độc không có thời gian để phản ứng, móng vuốt ghim chặt nó xuống đất với lực mạnh mẽ. Bằng một động tác nhanh nhẹn, con hổ cắn vào cổ con nai, kết thúc cuộc săn bằng một cú dứt điểm dứt khoát. Con hổ bắt đầu ăn xé xác con nai bằng những cú cắn mạnh mẽ, ngấu nghiến từng miếng thịt tươi. Sau khi ăn xong, con hổ đứng lên lát tuyết khỏi bộ lông và bỏ lại phần còn lại. Phía sau những con quạ, vòng tròn phía trên đôi mắt sắc bén của chúng phát hiện ra xác chết trước khi lao xuống để đòi những thứ còn sót lại. Đột nhiên một con chồn Siberia lao xuống, với cơ thể bóng mượt của nó di chuyển nhanh chóng khi nó đuổi những con quạ đi. Chộp lấy một miếng thịt con chồn, kéo nó qua tuyết biến mất vào trong bóng tối của khu rừng. Trong vùng hoang dã tuyết rộng lớn của Siberia, chu kỳ sinh tồn vẫn tiếp tục. Mỗi sinh vật là một phần trong khu rừng xanh tươi của Nga. Ánh sáng mặt trời xuyên qua những chiếc lá rậm rạp, tạo nên những vệt vàng rải rác.
hoa văn giữa các cành cây một con cú xám lớn đậu trên cây Street Nebulosa, là đôi mắt vàng sắc nhọn của nó đang quét. Bên dưới được biết đến với thói quen hoạt động về đêm chuyến bay ban ngày hiếm hoi của con cú, tạo nên bầu không khí bí ẩn cho sự yên tĩnh. Hạ cánh trên một cành cây cao, nó quan sát xung quanh với sự tập trung sắc nét. Mỗi chuyển động được phân tích cẩn thận để tìm kiếm con mồi. Một tiếng xào xạc yếu ớt từ sàn rừng thu hút sự chú ý của nó. Một con chuột nhỏ lục lọi trong một lớp lá khô. Đôi mắt vàng của con cú khóa chặt vào con chuột, cơ thể căng thẳng, sẵn sàng tấn công, nhưng đang chờ đợi thời điểm hoàn hảo. Đột nhiên con cú lao vào hành động mạnh mẽ. Đôi cánh dang rộng khi nó lao xuống với tốc độ đáng kinh ngạc. Con chuột không biết gì về số phận sắp xảy ra của mình, bị tóm lấy trong móng vuốt sắc nhọn của con cú. Với độ chính xác nhanh nhẹn, con cú ôm chặt giải thưởng của mình. Cái mỏ sắc nhọn của nó xé nát con mồi với độ chính xác mỗi lần cắn, bổ sung năng lượng cần thiết cho sự sống còn trong môi trường khắc nghiệt của Nga. Vùng hoang dã trở lại dưới sàn rừng một cảm giác bình yên bao trùm, như thể thiên nhiên đã xóa bỏ mọi dấu hiệu của kịch. Dưới ánh sáng buổi sáng dịu nhẹ, một dòng sông băng của Nga bùng nổ sức sống trong mùa di cư của cá hồi đỏ. Một con gấu nâu lớn đang nghỉ ngơi xung quanh, chuẩn bị ra ngoài và tìm thức ăn. Dưới ánh sáng dịu nhẹ của buổi sáng, một dòng sông nhỏ ở Nga đang chứng kiến sự nhộn nhịp điển hình của mùa di cư của cá hồi đỏ. Các đàn cá hồi đỏ, cơ thể đỏ tươi của chúng phát sáng bơi ngược dòng với quyết tâm không ngừng nghỉ để hoàn thành. Chu kỳ cuộc sống của chúng cuộc hành trình này rất quan trọng để sinh sản, nhưng đầy nguy hiểm vì những kẻ săn mồi háo hức chờ đợi chúng đến. Cá hồi đỏ giàu chất béo và chất dinh dưỡng, đóng vai trò quan trọng trong việc hỗ trợ hệ sinh thái và cho những kẻ săn mồi. Mùa di cư của cá hồi đỏ cũng là thời điểm quan trọng để gấu tích lũy năng lượng, chuẩn bị cho thời kỳ ngủ đông dài. Với hàm lượng calo cao từ chất béo và thịt, chúng trở thành thức ăn lý tưởng cho gấu nâu, một biểu tượng của nước Nga. Bên bờ sông đông đúc, một con gấu mẹ dạy đàn con của mình những kỹ năng sinh tồn cần thiết để bắt cá hồi. Gấu mẹ Trình diễn độ chính xác khi bắt một con cá hồi đang nhảy bằng một cú vung nhanh của bàn chân to lớn của mình.
Gấu mẹ cắn con cá rồi đặt nó lên bờ thưởng thức, trong khi xem đàn con tò mò quan sát. Gấu mẹ kiên nhẫn hướng dẫn từng kỹ năng săn mồi, từ quan sát đến chuyển động nhanh khi bắt con mồi. Bộ lông dày màu nâu sẫm của nó lấp lánh phản chiếu ánh sáng. Những giọt nước nhỏ giọt từ cơ thể đồ sộ của nó với mỗi bước chậm rãi trên những tảng đá trơn trượt. Cái miệng lớn của nó nhanh chóng ngoạm lấy con cá hồi đang quẩy đạp dữ dội, hàm mạnh mẽ của nó giữ chặt con mồi. Mỗi miếng thịt cá hồi bổ dưỡng không chỉ cung cấp năng lượng cho gấu mẹ, mà còn đảm bảo nguồn sữa để nuôi đàn con của nó đang chờ đợi trong khu rừng. Gần đó, đàn con vụng về cố gắng bắt chước kỹ thuật của cô ấy, vung vẩy dữ dội nhưng làm cá hồi hoảng sợ. Gấu mẹ đứng yên một lúc kiên nhẫn chờ đợi cơ hội. Với tốc độ đáng kinh ngạc, gấu mẹ vung đôi chân khỏe mạnh của mình, những móng vuốt sắc nhọn quạt nước và bắt con mồi của mình trong một cú vồ chính xác. Mặc dù chúng thất bại, những chú gấu con vẫn tiếp tục theo dõi mẹ của mình một cách chăm chú và bắt chước những chuyển động chính xác của gấu mẹ. Khi gia đình gấu đang bận săn bắn và chơi đùa bên bờ sông, bầu không khí đột nhiên trở nên căng thẳng. Hai chú gấu đực to lớn xuất hiện ở vùng nước này với cơ bắp cuồn cuộn và đôi mắt sắc bén. Chúng di chuyển chậm rãi nhưng một cách đe dọa. Những chú gấu đực không chỉ đến đây để săn cá mà còn gây ra mối nguy hiểm lớn cho gấu con. Bầy gấu mẹ cảm nhận được sự hiện diện của kẻ xâm nhập, ngay lập tức đứng dậy. Nó gầm gừ nhẹ nhàng quay lại để nhìn những chú gấu con như một tín hiệu cảnh báo. Không muốn đặt những chú gấu con của mình vào nguy hiểm, gấu mẹ nhanh chóng dẫn những chú gấu con của mình ra khỏi vùng nước nguy hiểm này, bỏ lại cá hồi để tiếp tục cuộc hành trình của chúng. Trong vùng hoang dã băng giá gần khu rừng, một con chồn sói đang ăn xác tuần lộc đang thưởng thức bữa ăn của nó. Hàm răng sắc nhọn của nó xé toạc phần thịt đông lạnh, đôi mắt của nó liếc thận trọng, dấu hiệu của những kẻ săn mồi. Gần đó, đột nhiên một cái bóng xuất hiện từ khu rừng. Một con gấu nâu khổng lồ xuất hiện, bị thu hút bởi mùi máu nồng nặc. Nhận ra rằng nó không thể cạnh tranh được, con chồn sói ngay lập tức bỏ chạy để lại xác chết phía sau cho kẻ săn mồi lớn hơn. Con gấu không lãng phí thời gian, cắm hàm răng mạnh mẽ của nó vào xác chết xé những miếng thịt lớn. Từ bóng tối của khu rừng, một bầy sói xám xuất hiện, mắt chúng lấp lánh với được tính toán ý định.
bầy sói tản ra chậm rãi bao quanh con gấu chuyển động của chúng, có phương pháp và cố ý phát ra một mối đe dọa im lặng. Con gấu ngẩng đầu, đôi mắt sắc bén của nó quét qua những con sói đang đến gần, nhận ra rằng nó bị áp đảo về số lượng. Con gấu nâu cảm nhận được mối nguy hiểm, ngẩng đầu, đôi mắt nâu sắc bén của nó quét qua những con sói đang đến gần. Những kẻ săn mồi hiểu rằng mặc dù có sức mạnh nhưng nó không thể cạnh tranh với sự phối hợp của toàn bộ bầy. Những con sói quyết định không mạo hiểm mạng sống của mình. Con gấu xé một miếng thịt lớn và rút lui vào rừng. Bầy sói nhìn thấy con gấu rút lui, bắt đầu bữa tiệc của chúng trên xác chết còn lại, xé xác nó ra. Sự thống trị hiệu quả. Trong bầy trở nên rõ ràng khi con sói đầu đang khẳng định quyền kiểm soát, đảm bảo trật tự trong khi chia sẻ bữa ăn. Khi bầy sói kết thúc bữa tiệc của chúng rời khỏi khu vực cơ thể chúng được trẻ hóa và sẵn sàng cho bữa ăn tiếp theo. Hành trình vùng hoang dã một lần nữa im lặng, lặng một khoảnh khắc bình yên thoáng qua trong chu kỳ bất tận của sự sống còn. Dưới bầu trời mùa đông xám xịt, mặt hồ tỏa sáng với một lớp băng trong suốt, giống như một tấm gương pha lê tự nhiên. Thế giới băng giá này là nơi sinh sống của hải cẩu, một loài độc đáo chỉ có ở Siberia. Hải cẩu với bộ lông xám nhạt và đôi mắt tròn biểu cảm hoàn toàn thích nghi với môi trường băng giá này. Sử dụng vây trước khỏe mạnh của mình, hải cẩu gọi một cách khéo léo, duy trì các lỗ thở trong lớp băng dày. Hải cẩu phát hiện ra một con cáo mà nó cần. Ẩn náu bằng vây trước khỏe mạnh của mình, hải cẩu duy trì các lỗ thở trong lớp băng dày. Những lỗ thở này là đường sống quan trọng cho phép hải cẩu tiếp cận không khí trong lành và sống sót trong mùa đông khắc nghiệt Siberia. Với lớp mỡ dày để cách nhiệt, những con hải cẩu này có thể lặn sâu hơn 300 mét và ở dưới nước tới 70 phút. Trong mùa sinh sản, hải cẩu cấy đào hang tuyết trên băng để sinh con và bảo vệ con non. Những chú hải cẩu sơ sinh với bộ lông trắng mềm mại hòa mình, hoàn hảo vào cảnh quan tuyết, đảm bảo an toàn cho chúng. Hải cẩu tượng trưng cho sự sống còn phát triển mạnh mẽ ở một nơi mà cái lạnh khắc nghiệt và sự cô lập thách thức mọi sinh vật sống. Khi mùa đông Siberia tiếp tục, hải cẩu chịu đựng một minh chứng sống cho sức mạnh của sự thích nghi. Nước Nga, một vùng đất rộng lớn trải dài từ châu Âu đến châu Á, là nơi có những cánh rừng hùng vĩ.
những cánh đồng tuyết và những ngọn núi cao chót vót thiên nhiên ở đây hoang dã và không thuần hóa với khí hậu khắc nghiệt nhưng phong phú. Cuộc sống vào buổi sáng mùa đông này dưới ánh nắng mặt trời dịu nhẹ một bầy sói con chơi đùa quanh tổ của chúng. Những chú sói con có bộ lông xám mềm mại, đôi mắt sáng đầy tò mò và đôi tai nhọn nhỏ. Chúng nhảy và lăn trên tuyết mềm, để lại những dấu chân nhỏ trên mặt đất trắng. Một tiếng hú trẻ vang lên trong không khí hòa quyện với âm thanh của gió lạnh xuyên qua những cái cây. Trong thế giới khắc nghiệt của thiên nhiên nước Nga, những khoảnh khắc vui tươi này tượng trưng cho hy vọng và sự tiếp tục của cuộc sống. Vòng đời trong thế giới băng giá này tiếp tục được thúc đẩy bởi cùng bản năng giúp tất cả các sinh vật sống sót. Sáng hôm sau, nước Nga chìm trong một cơn bão tuyết trắng. Vùng đất được bao phủ trong những cành cây tuyết cúi xuống dưới băng. Không khí lạnh cắt qua da thịt nhưng không thể ngăn bước chân của một bầy sói đói. Khi trời trở lạnh, đôi mắt sắc bén của chúng quét không gian để tìm dấu hiệu của con mồi. Cái bụng rỗng của chúng thúc giục chúng hành động. Nhanh chóng trong một khoảng đất trống nhỏ, một con nai sừng tấm cao lớn xuất hiện, đang gặm cỏ khô giữa rừng. Con đầu đàn tra hiệu và toàn bộ bầy lao về phía trước, im lặng. Con nai sừng tấm giật mình và đá tung tuyết hướng đến một tuyến đường thoát hiểm gần đó. Một dòng suối lạnh chảy xiết. Bầy sói đuổi theo sát sau, móng vuốt sắc nhọn của chúng cào vào tuyết, nhưng sự nhanh nhẹn của con nai sừng tấm giúp nó giữ nguyên. Tiến lên đến bờ sông, con nai sừng tấm lao xuống nước băng giá, thoát khỏi bầy sói săn. Bầy sói đứng thở hổn hển bên bờ, đôi mắt chúng tràn đầy sự bất lực khi chúng xem con mồi của chúng. Sự đói khát vẫn gặm nhấm bầy sói, nhưng trước sự khắc nghiệt của thiên nhiên, chúng phải tiếp tục cuộc hành trình của mình. Bầy sói từ từ biến mất vào trong rừng, để lại những dấu chân dài như lời nhắc nhở về sự khắc nghiệt của cuộc sống. Hành trình của chúng luôn tiếp diễn tìm kiếm một cơ hội khác. Trong vùng đất khắc nghiệt của Nga, phong cảnh vẫn lạnh lẽo và im lặng khi bầy sói thích nghi với môi trường xung quanh sống thêm một ngày nữa.
Sinh tồn mùa tuyết rơi ở Nga hé lộ bức tranh nguyên sơ tuyệt đẹp về loài hổ vô tận. Những bông tuyết rơi lặng lẽ, biến khu rừng thành một thế giới khác, bí ẩn, lạnh giá. Rộng lớn nhất ở Siberia chính là rừng taiga, còn được gọi là rừng thông phương Bắc. Đây là quần thể rừng lá kim lớn nhất thế giới, trải dài hàng nghìn cây số với các loài thông, vân sam, tùng và bạch dương thống trị cảnh quan. Vào mùa hè ngắn ngủi, những tán rừng này rực rỡ sức sống, là nơi trú ngụ của gấu nâu, nai sừng tấm và vô số loài chim di cư. Nhưng đến mùa đông, cả taiga lại biến thành một bức tranh trắng xóa, lạnh lẽo, chỉ còn những thân cây thẳng đứng trơ trọi giữa tuyết phủ dày. Chính sự khắc nghiệt ấy đã khiến thảm thực vật nơi đây phát triển một cách bền bỉ, mạnh mẽ, tạo nên hệ sinh thái vô cùng độc đáo và bền vững. Xa hơn về phía bắc Siberia là vùng lãnh nguyên, hay còn gọi là tundra. Đây là nơi mùa đông kéo dài hầu như quanh năm và nhiệt độ xuống dưới âm 30 độ C. Ở đây, thực vật phải thích nghi khắc nghiệt, chỉ có các loài rêu, địa y, cỏ dại thấp bé mới có thể tồn tại. Khi hè đến, lớp băng tan chảy, lãnh nguyên bừng tỉnh trong một khoảng thời gian rất ngắn, với những thảm hoa dại nở rộ phủ kín mặt đất, tạo nên một khung cảnh tuyệt đẹp và đầy lãng mạn. Sự hồi sinh ngắn ngủi này nuôi dưỡng các đàn tuần lộc di cư, cũng như tạo cơ hội cho nhiều loài thú săn mồi tiếp tục sinh tồn. Thảm thực vật Siberia không chỉ là một phần của thiên nhiên hoang dã Nga, mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc điều hòa khí hậu toàn cầu. Rừng taiga hấp thụ một lượng lớn CO2, trong khi lãnh nguyên tundra giữ vai trò lưu trữ carbon lâu dài. Những vùng đất này đang đối mặt với nhiều thách thức, đặc biệt là biến đổi khí hậu khiến băng vĩnh cửu tan nhanh, đe dọa toàn bộ cân bằng tự nhiên ở đây. Thì thầm qua những cây thông, mang theo cái lạnh băng giá của vùng hoang dã phía Bắc. Ở đằng xa một cánh đồng tuyết rộng lớn trải dài vô tận dưới một mùa đông nhợt nhạt. Một đàn nai sừng tấm hùng vĩ xuất hiện, từ từ kiếm ăn giữa khoảng không yên tĩnh. Các loài lớn khỏe mạnh của chúng giống như vương miện của những chiến binh cổ đại của vùng đất băng giá. Với chiếc mũi dài và đôi môi khéo léo, chúng phát hiện ra thức ăn bị chôn vùi dưới nhiều lớp. Nai sừng tấm tuyết là loài vật kiên cường hoàn toàn thích nghi với mùa đông khắc nghiệt của Nga. Chúng di chuyển theo đàn, mang đến sự an toàn và tình bạn trong môi trường khắc nghiệt này. Sự hiện diện của chúng làm tăng thêm vẻ đẹp vô song cho xứ sở thần tiên mùa đông của nước Nga hoang dã. Trong ánh sáng mờ ảo của một buổi sáng mùa đông, đỉnh núi tuyết của rừng taiga tỏa ra sự tĩnh lặng lạnh lẽo.
Hào quang trên một vách đá cao, một bầy sói xuất hiện, bộ lông xám bạc của chúng tương phản với cảnh quang trắng xóa. Chúng đứng im lặng, đôi mắt sắc bén quan sát bên dưới, nơi một con nai sừng tấm lớn thong thả kiếm ăn giữa tuyết. Mùi con mồi hòa lẫn với không khí lạnh khơi dậy, bản năng săn mồi của bầy sói. Thủ lĩnh với ánh mắt kiên quyết gầm gừ, nhẹ nhàng ra hiệu cho bầy chuẩn bị. Hành động từng bước một bầy bắt đầu xuống núi, để lại những dấu chân mờ nhạt trên lớp tuyết dày. Mỗi bước đi nhẹ nhàng và cẩn thận hòa quyện hoàn hảo vào con nai yên tĩnh. Khu rừng, những cây cao và bụi cây cung cấp nơi ẩn náu hoàn hảo cho bầy sói khi chúng tiếp cận con mồi không bị phát hiện. Ánh mắt lạnh lùng của thủ lĩnh vẫn hướng về con nai sừng tấm dẫn đầu với độ chính xác được tính toán. Những con sói còn lại đi theo phía sau, tạo thành một đội hình hoàn hảo để bao vây con mồi. Hơi thở của chúng ngưng tụ trong không khí băng giá, tạo nên một luồng khí mù sương, làm tăng thêm kịch tính. Di chuyển gần hơn trong khi con nai sừng tấm vẫn không biết về mối nguy hiểm rình rập trong bóng tối. Cành cây đung đưa nhẹ nhàng trong gió như thể chúng đang nín thở trước cuộc săn. Tiếng gầm của con nai sừng tấm vang vọng khắp khu rừng, nhưng bầy sói vẫn tiếp tục siết chặt vòng tròn chết chóc của chúng. Mỗi con sói thay phiên nhau cắn vào chân, khiến con nai sừng tấm đã ngã xuống. Con nai sừng tấm ngã xuống đánh dấu sự kết thúc của cuộc trốn thoát khi bầy sói vây quanh con mồi. Bầy sói ngay lập tức xé xác, những chiếc răng sắc nhọn của chúng sáng lấp lánh trên nền tuyết trắng lạnh. Con đầu đàn cắn mạnh vào cổ con nai, sừng tấm dứt khoát kết thúc cuộc đấu tranh của nó. Bầy sói đã thưởng thức sự thỏa mãn, hiện rõ trong đôi mắt lấp lánh của chúng và thư giãn. Hiện lên màu đỏ nổi bật rõ rệt trên nền tuyết trắng, một biểu tượng của sự sống còn trong hoang dã. Ở đằng xa, trên một vách đá phủ đầy tuyết, một liên kết đứng im, lặng lẽ quan sát vùng trắng xóa mênh mông. Bộ lông xám nâu mềm mại dày của nó hòa quyện liền mạch với phông nền tuyết, khiến nó gần như vô hình. Bầy sói đã biến mất, để lại phần còn lại của bữa tiệc, một cơ hội quý giá cho Linh Miêu.
với mỗi bước đi chậm rãi và cẩn thận. Linh miêu lướt nhẹ nhàng trên tuyết hướng về giải thưởng của nó. Con linh miêu hít một hơi thật sâu, đôi mắt tính toán biết rằng bất kỳ sai lầm nào cũng có thể biến nó thành mục tiêu. Đang tiến đến sát, con linh miêu không người thấp cơ thể, sẵn sàng phản ứng với bất kỳ nguy hiểm. Ánh sáng mùa đông mờ ảo phản chiếu trên bộ lông của nó, tạo nên hình ảnh của duyên dáng và sức mạnh thầm lặng. Mà nó không hề hay biết, trên bầu trời xanh thẳm, một con đại bàng vàng khóa chặt mắt vào nó. Mục tiêu của nó với đôi mắt sắc bén và bản năng săn mồi đã đánh thức nó bay vút lên một cách duyên dáng. Đôi cánh rộng lớn của nó cắt xuyên qua gió lạnh. Chỉ sau vài chuyến bay, con đại bàng đã chọn thời điểm hoàn hảo để tấn công. Nó đột nhiên lao xuống với tốc độ đáng sợ, những móng vuốt sắc nhọn của nó liên kết nhắm thẳng vào con mồi. Cảm nhận nguy hiểm, giật mình căng thẳng và chạy nước rút qua những tảng đá gồ ghề. Nhưng tốc độ và độ chính xác của kẻ săn mồi trên không là không thể ngăn cản và không thể tránh khỏi. Trong một khoảnh khắc ngắn ngủi, đại bàng vặn hạ cánh những móng vuốt kẹp chặt vào con mồi. Một tiếng hét vọng vọng qua những ngọn núi và khu rừng yên tĩnh phá vỡ sự tĩnh lặng của vùng hoang dã. Mặc dù sức mạnh và sự nhanh nhẹn của nó, linh miêu không thể thoát khỏi sức mạnh áp đảo của đại bàng vàng. Sau khi hạ gục mạnh mẽ, đại bàng bắt đầu thưởng thức bữa ăn khó kiếm được của mình. Cảnh này tượng trưng cho cuộc chiến sinh tồn khốc liệt trên đỉnh thế giới tự nhiên. Ngọn núi chứng kiến chu kỳ vĩnh cửu của động vật ăn thịt và con mồi, một câu chuyện về sự sống còn thô sơ. Sau hậu quả của sự đấu tranh im lặng, bao phủ của hoang dã, tiếng vọng của trận chiến mờ dần, để lại đằng sau một sự tĩnh lặng. Hoang dã của Nga đứng đó, không bị ảnh hưởng, không bao giờ lỗi thời và không khuất phục.
Mỗi chiến thắng, mỗi mất mát đều được khắc vào kết cấu của vùng đất hoang dã này. Những người sống sót rút lui đến nơi an toàn, mang theo vết thương và ký ức cho mỗi khoảnh khắc. Chiến thắng có một khoảnh khắc đau đớn, nhưng cuộc sống vẫn chịu đựng thiên nhiên và khả năng phục hồi của nó tiến về phía trước. Vùng hoang dã của Nga là minh chứng cho chu kỳ không ngừng nghỉ của cuộc sống và cái chết. Ở đây mỗi mất mát là một bài học và mỗi vết sẹo kể một câu chuyện về sự sống còn. Mừng đến với Alaska, những trận chiến sinh tồn nơi cực Bắc. Trong một cánh đồng tuyết rộng lớn ở Alaska, bầu trời trong xanh phản chiếu, ánh sáng rực rỡ trên mặt đất đóng băng mọi thứ, dường như chìm đắm trong sự thanh thản của mùa đông. Dưới lớp tuyết dày, một con sóc đất ngủ say trong hang của nó. Ngủ đông, cơ thể nhỏ bé của nó được bao bọc trong sự ấm áp và lông dày đặc của nó. Với sự khởi đầu của sự tan băng mặt trời, từ từ tan chảy những cánh đồng đóng băng, đánh dấu sự khởi đầu của mùa xuân. Sóc thức dậy, mở đôi mắt nhỏ đầy ánh sáng của nó chuyển động nhanh, nhận thức được nhiệm vụ của mình cần tìm bạn đời. Trong thế giới của loài sóc đất, giao phối được ưu tiên sau giao phối. Con cái ngủ đông chỉ có thể ngủ trong 6 giờ mỗi lần. Con sóc đực lao ra khỏi hang. Bàn chân của nó gặm cỏ trên mặt đất ướt khi tìm kiếm bạn tình. Khi đến hang của một con cái gần đó, con đực dừng lại, giữ khoảng cách đến gần, làm phiền. Cô ấy theo bản năng tự nhiên, con đực tự chạy chuốt. Bộ lông của nó sáng lên dưới ánh sáng của mặt trời, cho thấy sức khỏe và sức mạnh của nó. Hài lòng với sự quan sát của mình, con sóc cái phát ra tiếng gọi nhẹ nhàng, mời gọi con đực đang tiến đến gần. Con đực chạy với tốc độ cực nhanh về phía con cái đang di chuyển với năng lượng và niềm vui. Khi gặp nhau, họ ôm nhau và trao đổi những cái vuốt ve. Cuối cùng, hai con sóc đất trìu mến bò về phía nhau, hang động nơi bắt đầu nảy mầm. Cuộc sống trên đồng bằng tuyết rộng lớn của thời kỳ phục hưng tiếp tục hòa nhập với nhịp điệu bất tận của thiên nhiên. Dưới ánh mặt trời bắt đầu làm ẩm tuyết, Alaska giữ nguyên những câu chuyện về khả năng phục hồi và sinh tồn. Một con cáo đỏ xuất hiện ở đường chân trời, hình dáng mảnh khảnh của nó nổi bật trên nền trời mênh mông trắng xóa. Đôi tai nhọn của anh ấy quay theo nhịp điệu của những âm thanh xung quanh anh ấy trong khi đánh giá cảnh quan. Với chiếc mũi sắc nhọn của mình, con cáo hít thật sâu để cố gắng bắt lấy
dấu vết của một con đập. Con cáo dừng lại trước một cái hố trong tuyết, bất động và tập trung. Con cáo từ từ quay lại và bắt đầu bước về phía đường chân trời phủ đầy tuyết, để lại dấu vết đơn độc. Với cú nhảy mạnh mẽ, con cáo bay lên và lặn xuống tuyết, đang tìm kiếm anh ấy. Con mồi không bỏ cuộc. Con cáo di chuyển một vài bước và lặp lại hành động thường xuyên hơn mạnh mẽ và chính xác. Đôi mắt của anh ấy cho thấy sự pha trộn của sự thất vọng và sự kiên trì, bản chất khắc nghiệt, đòi hỏi nhiều nỗ lực hơn. Dưới ánh nắng mặt trời của một buổi sáng ở Alaska, con cáo đỏ bước ra khỏi nơi trú ẩn phủ đầy tuyết. Được đệm bởi một chú cáo trẻ tuổi đang nô đùa vui vẻ khi chúng đi qua phong cảnh. Cả hai con cáo đều dừng lại đột ngột khi đến một khu vực có tuyết mới, cảnh giác với một mùi hương mới. Họ hít hà một cách tập trung trong khi cơn gió lạnh mang theo mùi hương của một con mồi gần đó. Những con cáo hạ thấp cơ thể và đi chậm về phía nguồn gốc của mùi hương, hòa quyện với cảnh quan. Sau vài phút của chờ đợi những chú cáo, cuối cùng họ đã xác định được nguồn gốc một con chuột nhỏ ẩn mình. Với bước nhảy mạnh mẽ, con cáo đỏ lao về phía trước, cắm móng vuốt vào tuyết. Chiến thắng thuộc về họ. Hai con cáo chia sẻ chú chuột đang tận hưởng, nhỏ nhưng quý giá. Chiến lợi phẩm sau khi săn chuột, con cáo đỏ mạo hiểm quay trở lại trong tuyết, tìm kiếm thêm thức ăn. Đôi mắt anh ấy lấp lánh khi anh ấy phát hiện ra một con cá tươi trên tuyết, có lẽ do chim để lại. Chim săn mồi trước khi tiếp cận một đàn đại bàng đuôi trắng xuất hiện trong bầu trời bao quanh khu vực. Trước khi một đàn đại bàng đuôi trắng có thể tiếp cận, xuất hiện trên bầu trời bay qua khu vực, một con đại bàng đầu đàn nhanh chóng hạ cánh xuống, tạo ra một âm thanh cộng hưởng và tiếp quản. Con cáo đỏ ngạc nhiên nhìn con đại bàng bay cùng con cá, để lại một xoáy tuyết phía sau nó. Những con đại bàng khác từ trên trời lao xuống, bắt đầu một trận chiến tranh không dữ dội để giành chiến thắng. Giữa sự hỗn loạn, con cá rơi xuống đất lại trở thành mục tiêu. Dưới ánh mặt trời giữa trưa, con cáo thưởng thức từng miếng cắn đảm bảo để bổ sung năng lượng cho chuyến đi của nó. Hài lòng và tràn đầy năng lượng, con cáo đứng dậy và đi về phía chân trời, sẵn sàng tiếp tục. Trên sườn núi phủ tuyết ở Alaska nơi những cơn gió lạnh thổi qua những hàng cây, một bầy sói vừa trở về từ
một cuộc săn thành công. Săn mồi theo những quy tắc bất thành văn của bầy sói. Thủ lĩnh luôn ăn. Lần đầu tiên, nhưng một con sói trẻ vì đói đã phá vỡ quy tắc. Sói đầu đàn giận dữ gầm lên dữ dội, nhanh chóng tấn công con sói non, cắn nó. Nhưng trước khi bầu không khí kịp lắng xuống, một bóng người to lớn đột nhiên xuất hiện từ sườn dốc phía dưới. Sói đầu đàn, người lãnh đạo kiên quyết và quyết đoán đứng trước mặt con gấu, sẵn sàng bảo vệ chiến lợi phẩm của bầy đàn của mình. Với sức mạnh áp đảo của mình, con gấu dễ dàng bám chặt vào cơ thể con tuần lộc, và anh ta thậm chí còn có vẻ không hề nao núng trước cuộc tấn công của con sói đầu đàn. Tuy nhiên, bầy sói không bỏ cuộc gầm gừ, di chuyển theo vòng tròn xung quanh của con gấu với đôi mắt lạnh lùng đang tìm kiếm một lối mở. Nhưng trong một khoảnh khắc bất cẩn, con sói đầu đàn đã bộc lộ điểm yếu của mình. Con gấu nâu nhanh chóng tung một cú đánh mạnh bằng chân trước, đánh ngã con sói đứng đầu. Những con sói khác trong bầy nhìn thấy thủ lĩnh kiêu hãnh của chúng, bây giờ họ quyết định sa ngã bỏ đi. Chỉ còn lại một con sói. Anh ta là con trai của con sói đầu đàn, một con sói trẻ có đôi mắt đầy lo lắng và nỗi đau. Tiến lại gần cha, nhẹ nhàng liếm những vết thương sâu, cố gắng lau sạch những vết máu khô trên người anh ta. Tuyết bắt đầu rơi trở lại, những bông tuyết rơi nhẹ nhàng, bao phủ cảnh quan bằng một lớp trắng êm dịu. Lạnh lẽo co rúm lại bên cha, cố gắng sử dụng nhiệt độ cơ thể của mình để sưởi ấm cho sói đầu đàn. Rồi từ xa, như dấu hiệu của cái chết sắp xảy ra, anh nhận ra hơi thở của cha mình đã ngừng lại, chỉ còn lại sự tĩnh lặng lạnh lẽo của cái chết. Anh ấy đứng dậy và lặng lẽ nhìn cha mình lần cuối như thể muốn khắc ghi hình ảnh đó vào tâm trí mình. Không quay trở lại, bầy đàn không ngoảnh lại. Con sói trẻ bước dọc theo tuyết trắng vô tận. Anh đã chọn một con đường khác, con đường của kẻ cô đơn. Hình bóng anh đang thu nhỏ lại, dần dần trong không gian rộng lớn, hòa nhập với vùng đất cứng của Alaska, nơi sự sống và cái chết luôn song hành. Ánh sáng nhợt nhạt của bình minh lướt qua giữa những ngọn núi băng giá, tắm chúng trong dát vàng những cánh đồng tuyết. Bình minh nhẹ nhàng xuyên qua những đám mây xám đang nhô lên một ánh sáng vàng trên Alaska. Vùng đất băng giá Alaska được bao phủ bởi một lớp ánh sáng vàng nhạt. Khi băng bắt đầu tan chảy, trên bãi biển hoang vắng một con gấu Bắc Cực khổng lồ, lặng lẽ quan sát, đôi mắt sắc bén chú ý đến nước. Những chú cá bơi lội, nổi bật với thân hình trắng, muốt trên nền nước xanh. Cánh buồm nổi lên để thở tạo ra những tia nước nhỏ tỏa sáng.
Bản năng săn mồi của gấu Bắc Cực trỗi dậy nhanh chóng khi nó di chuyển, tính kiên nhẫn ngắm nhìn. Chú gấu Bắc Cực lướt nhẹ nhàng xuống làn nước lành mà không gây ra tiếng ồn đang đến gần đến mục tiêu. Lướt trên những tảng băng trôi, luôn để mắt đến mục tiêu của mình, một chú cá. Gấu Bắc Cực tấn công nhanh chóng bằng tất cả sức mạnh của mình để tóm lấy, giống với móng vuốt sắc nét của nó. Trong khoảnh khắc con non nhảy và bơi về phía đàn để tìm kiếm của sự bảo vệ. Chú gấu Bắc Cực vẫn ở dưới nước. Đôi mắt của những con gấu sáng lên vì phấn khích khi nhìn thấy xác chết cá voi xanh. Họ nhanh chóng tiếp cận xác chết, cơn đói thúc đẩy họ di chuyển cùng. Là nguồn thực phẩm có giá trị ở vùng đất lạnh giá này. Lao vào xác chết đòi phần của mình. Móng vuốt sắc nhọn và hàm răng khỏe mạnh xé nát từng mảnh thịt từ. Thịt cá voi tươi sống nhanh chóng thỏa mãn cơn đói của chúng, cung cấp năng lượng cần thiết cho sống sót sau khi ăn no. Những chú gấu bắt đầu vui đùa. Ánh sáng của ngày phai dần nhường chỗ trong bóng tối lạnh lẽo khi cuộc chiến vẫn tiếp diễn. Khi bình minh ló dạng ở Alaska, những ngọn núi phủ tuyết tỏa sáng dưới ánh nắng mặt trời buổi tối. Ngày mai, một đàn gấu Bắc Cực sẽ xuất hiện trên đỉnh núi, mạnh mẽ nhưng những chú gấu tinh nghịch dẫn đường với đôi mắt sáng và tràn đầy niềm vui. Sự phấn khích chuẩn bị cho chuyến đi sẵn sàng đối mặt với ngọn núi và cơ hội để ăn uống theo sau đàn con. Những con gấu trưởng thành bắt đầu trượt xuống. Với kinh nghiệm và kỹ năng, chúng lướt nhẹ nhàng và nhanh chóng, luôn duy trì sự tập trung. Mỗi cú nhảy mạnh mẽ tạo ra một vệt tuyết bay mù mịt khi họ lướt đi. Trong ánh sáng dịu nhẹ của bình minh Alaska, những chú gấu chuẩn bị cho cuộc hành trình của mình. Hình ảnh của gấu Bắc Cực trượt tuyết chơi và chuẩn bị cho chuyến đi của mình trở thành một biểu tượng của những chú gấu. Thích nghi thể hiện sức sống mạnh mẽ của mình trong thiên nhiên khắc nghiệt. Gấu Alaska di chuyển một cách uyển chuyển, luôn chú ý đến môi trường xung quanh, đang tìm kiếm thử thách tiếp theo của chúng. Khi mặt trời mọc, những chú gấu chuẩn bị đối mặt với một ngày khác trong thiên nhiên. Khi họ đến chân núi, những con gấu tụ tập lại thành một rõ ràng được bao phủ bởi tuyết.
Những chú gấu con tiếp tục nhảy và lăn trong tuyết, thưởng thức không khí. Một con gấu Bắc Cực trưởng thành xuất hiện ở đằng xa đang quan sát. Đôi mắt lạnh lùng của anh ta hướng thẳng vào những chú gấu con. Trong lúc đi săn, gấu mẹ nhanh chóng nhận thấy sự hiện diện của người lạ và can thiệp giữa kẻ xâm nhập. Những chú gấu con với bản năng bảo vệ mạnh mẽ, mẹ gấu gầm lên, đe dọa. Bầu không khí trở nên căng thẳng khi cả hai con gấu đối mặt với nhau, mắt nhìn chằm chằm vào nhau. Kẻ xâm nhập không hề lùi bước và gấu mẹ quyết định tấn công để bảo vệ đàn con của mình. Gấu mẹ với sức mạnh và quyết tâm đã xua đuổi được kẻ xâm nhập. Nhưng đột nhiên một con hải cẩu xuất hiện từ dưới lớp băng gần. Với cơ thể đầy đặn và đôi mắt sắc bén, con hải cẩu chạy về phía gấu con. Con hải cẩu trở nên sợ hãi và nhanh chóng quay lại, lặn xuống nước băng giá và đã biến mất. Những gấu chó con dần bình tĩnh lại bằng cách rút vào mẹ chúng, tự tin và an toàn. Dưới bầu trời lạnh giá của Alaska, hình ảnh gấu mẹ bảo vệ con mình, gấu con đang thể hiện tình yêu. Và bản năng sự sống còn hòa nhập vào bản chất khắc nghiệt của Alaska. Sau khi trấn an đàn con của mình, gấu Bắc Cực mẹ quyết định rời đi với sự tức giận và sự quyết tâm. Trong trái tim người mẹ, để trả thù con hải cẩu đã làm sợ hãi những chú gấu con. Từ trên cao nhìn xuống, gấu mẹ đang ngắm nhìn chú hải cẩu đang nghỉ ngơi trên một tảng băng, không biết gì về nguy hiểm. Gấu Bắc Cực mẹ từ từ trượt xuống nước, lặng lẽ hướng về phía hải cẩu. Với bản năng của một kẻ săn mồi có kinh nghiệm di chuyển trơn tru mà không tiếng ồn, con hải cẩu có vẻ tự mãn, hoàn toàn không biết gì về mối nguy hiểm phía trước. Khi cơ hội chín mùi, gấu mẹ chạy về phía con hải cẩu với tốc độ. Con hải cẩu cố gắng trốn thoát vào trong nước, nhưng gấu mẹ đã ngăn nó lại bằng chân của nó và móng vuốt. Gấu mẹ kéo xác hải cẩu đến bờ. Mẹ gấu quan sát xác chết một cách ngập ngừng. Với đôi mắt đầy vẻ đắc thắng và tìm một chỗ an toàn và chắc chắn. Mỗi miếng thịt hải cẩu tươi sẽ lấp đầy dạ dày của nó, mang lại cho gấu mẹ sự thỏa mãn.
Dưới ánh sáng mờ ảo của hoàng hôn, gấu mẹ nuốt chửng con hải cẩu, một biểu tượng của sức mạnh. Dưới bầu trời lạnh giá của Bắc Cực, gấu mẹ đứng như một biểu tượng của sức mạnh và sự sống còn. Ở vùng biển xa xôi của Alaska, một vùng biển rộng lớn màu xanh xám trải dài dưới bầu trời nhiều mây và lạnh lẽo. Nơi vùng nước mênh mông trải dài dưới bầu trời xanh xám, một con cá voi lưng gù di chuyển để tìm kiếm. Tiếng kêu của cặp đôi vang vọng qua làn nước lạnh, mỗi nốt nhạc lên xuống như một lời mời, là cách để khẳng định sự hiện diện của bạn trong không gian sâu thẳm đại dương. Ở phía xa, trông giống như một con cá voi lưng gù mẹ với con của nó, di chuyển chậm rãi trong làn nước lạnh của Bắc Cực. Con được nhận thấy sự hiện diện của cá voi mẹ, và nó tiến lại gần một cách chậm rãi, phát ra những âm thanh trầm và du dương như một hình thức giao tiếp và tôn trọng. Con cá voi được nhanh chóng nhận ra rằng cá voi mẹ đã sẵn sàng cho mùa sinh sản. Giao phối trong vực sâu tối tăm, hai con cá voi bắt đầu một điệu nhảy dưới nước, tao nhã di chuyển trong những vòng tròn như thể chúng là đồng bộ trong bóng tối. Họ đã trở thành một gia đình với nhau, cơ thể to lớn, nhưng duyên dáng của họ lướt đi cạnh nhau, của con kia trong một điệu nhảy. Những cục hơi nước trắng thôi miên phun ra từ các lỗ thông hơi trộn lẫn với sương mù biển Alaska, điển hình tạo nên một cảnh tượng cùng nhau hùng vĩ. Họ bắt đầu di chuyển theo nhịp điệu của đại dương, sự đồng bộ của họ, đó là minh chứng cho mối quan hệ mới của họ. Sau khi đột nhiên lấy lại sức mạnh, họ lặn sâu hơn và sau đó nhảy vọt lên cao, phá vỡ mặt biển bằng những cú nhảy ngoạn mục. Nước bắn tung tóe và ánh sáng của mặt trời được phản chiếu qua các hạt nước biến, mọi chuyển động thành một cảnh tượng rực rỡ và đẹp như tranh vẽ. Đây không chỉ là một phần của nghi lễ giao phối, mà còn là cách họ khẳng định sức mạnh, sự hòa hợp và sự gắn bó. Các chuyển động của cá voi trở nên đồng bộ hơn, như thể được hiểu thông qua ngôn ngữ bí mật của đại dương. Những con cá voi thực hiện những cú nhảy ngoạn mục cùng nhau, phá vỡ mặt nước và ném ra những giọt nước vào không khí. Sau cú nhảy, cá voi lại chìm xuống, để lại những con sóng trải rộng trên bề mặt. Một con cá voi lưng gù cái nằm bình thản dưới vùng biển Alaska, bên cạnh một con cá voi lưng gù đực và con cháu của cô ấy Tiến. Bộ ba
hình bóng cá voi khổng lồ chậm rãi di chuyển nhẹ nhàng qua đại dương xanh, hướng sâu đến vùng biển xa xôi, nơi con cái sẽ sinh con. Không khí thì yên bình, nhưng đại dương thì không bao giờ là một nơi chắc chắn. Đột nhiên từ xa cá voi sát thủ tấn công với tốc độ và sự hung dữ đặc trưng của động vật ăn thịt. Đôi mắt sắc bén của nó tập trung vào con cá voi lưng gù cong, mục tiêu rõ ràng hơn. Cá voi lưng gù và cá voi sát thủ được coi là kẻ thù. Loài cá voi sát thủ nguy hiểm và thích săn cá voi lưng gù non, trong khi cá voi lưng gù trưởng thành thường làm gián đoạn cuộc săn đối với chúng. Cuộc đối đầu giữa hai loài này luôn luôn khốc liệt và không khoan nhượng. Nhưng lần này cá voi sát thủ họ không vội vã đi theo ba con cá voi lưng gù. Giữ khoảng cách an toàn, chờ đợi khoảnh khắc. Sự căng thẳng tăng lên khi cá voi sát thủ gây áp lực rất lớn lên cá voi lưng gù. Cuối cùng, con cá voi lưng gù đực không thể chịu được áp lực của những kẻ săn mồi hung dữ, đã quyết định rời đi để tự bảo vệ mình. Ngay khi con cá voi lưng gù đực rời khỏi đàn cá voi sát thủ, nó lập tức phóng ra một tấn công họ lao về phía trước. Bằng cách sử dụng cơ thể mạnh mẽ của họ để đẩy cá voi lưng gù con ra xa, mẹ của nó. Ba con cá voi sát thủ tiến đến, buộc chú cá voi lưng gù con phải ra ngoài. Cá voi lưng gù, mẹ bây giờ nó chỉ có thể xem trong đau đớn và bất lực, biết rằng nếu nó vội vã cứu cá voi lưng gù con thì sinh linh nhỏ bé bên trong của cơ thể nó cũng sẽ gặp nguy hiểm. Những cú đánh và vết cắn liên tục khiến con cá voi nhỏ không có cơ hội trốn thoát. Máu nhuộm đỏ biển hòa lẫn với tiếng la hét đau đớn của những con mồi. Cá voi lưng gù mẹ, cuộc sống mới bên trong nó trở thành một ưu tiên buộc nó phải giữ khoảng cách ngay cả khi trái tim nó tan vỡ vì mất mát. Cuộc săn lùng cá voi sát thủ đã kết thúc nhanh chóng và như bóng mà đại dương. Chúng diễu hành ở vùng nước nông nhất của Alaska, nơi đầy màu sắc lan tỏa, rạng sang hô hệ sinh thái, phát triển mạnh nhờ sự kết hợp của ánh sáng. Dưới đại dương, một đàn cá mòi bơi nhẹ nhàng theo dòng nước, tỏa sáng như những viên ngọc sống trong ánh sáng mặt trời, chiếu qua bề mặt biển. Nhưng bầu không khí yên bình đó nhanh chóng bị phá vỡ khi một cái bóng lớn xuất hiện và toàn bộ đàn cá mòi bỏ chạy ngay lập tức.
trông hoảng sợ một con cá bạc lớn có thân dài và tốc độ đáng kinh ngạc đang săn bắn. Vào lúc đó, gần mặt nước, những rung động mạnh đột nhiên xảy ra và truyền tới. Đột nhiên tạo ra những rung động mạnh truyền xuống phía dưới. Chúng làm việc cùng nhau một cách hài hòa, phối hợp để tập hợp những con cá mòi thành một đám mây khổng lồ, dày đặc. Bị một đàn hải cẩu tấn công từ trung tâm, những con khác bao quanh bên ngoài để bắt bất kỳ con cá nào cố gắng bỏ trốn. Tuy nhiên, ngay khi những con hải cẩu đắm chìm vào chiến thuật săn mồi của chúng, những hình ảnh khổng lồ xuất hiện từ sâu thẳm. Cá voi sát thủ là loài săn mồi nhiều nhất. Những sinh vật biển thông minh và đáng sợ đang tiến đến. Họ dồn đàn hải cẩu lên mặt nước, khiến chúng không còn nơi nào để ẩn núp. Nhưng những kẻ săn mồi nhắm vào con hải cẩu chậm nhất trong. Những con cá voi sát thủ đã phối hợp di chuyển và bao vây con hải cẩu xấu số. Những cú hút đầu mạnh mẽ liên tục vào con hải cẩu khiến nó gần như chết. Những đòn đánh mạnh mẽ làm choáng váng con hải cẩu cho đến khi nó không còn khả năng chống lại. Cá voi sát thủ mài sát vây của chúng một cách nhanh chóng. Những con hải cẩu không kịp phản ứng. Tiếng nước bắn tung tóe và ầm ầm vang vọng khắp đại dương như là tiếng trống báo hiệu sự kết thúc của một cuộc sống. Của con hải cẩu yếu đi vì những cú đánh liên tục cơ thể nhỏ bé của nó đã được nâng lên khỏi mặt nước bởi sức mạnh khủng khiếp của cá voi. Cuối cùng, khi con hải cẩu gần như bất động, cá voi tiến về phía trước và cắn một miếng quyết định đánh dấu sự kết thúc. Săn bắn nhanh chóng nhuộm đỏ biển, nhuộm đỏ chính nó. Sau khi ăn xong, cá voi sát thủ lặn sâu xuống đại dương, trở về với vùng nước của nó. Tiếng gió thì thầm sâu thẳm che phủ dấu vết của những trận chiến. Mỗi trận chiến đều để lại vết sẹo vô hình, chỉ được ghi nhớ trong trí nhớ. Ở Alaska, sự tĩnh lặng chưa bao giờ đồng nghĩa với hòa bình. Đó chỉ là khúc dạo đầu cho những biến cố sắp xảy ra. Cái chết và sự sống đan xen, nuôi dưỡng vòng tuần hoàn vĩnh cửu của tự nhiên. Mọi khoảnh khắc, mọi mất mát đều được ghi lại trên bức tranh khổng lồ của đất trời. Chào mừng đến với cuộc chiến sống còn ở vùng băng giá. Giữa đại dương băng giá vô tận của Bắc Cực, nơi mỗi mảng băng là một sinh vật mong manh và gió như dao cứa vào mặt, tồn tại một sinh vật huyền thoại, gấu Bắc Cực Ursus Maritimus,
một loài săn mồi quyến rũ nhưng đáng sợ. Những con đực trưởng thành to lớn, dài gần 3 mét, nặng hơn 700 kg, thậm chí có thể lên tới 800 kg ở những cá thể khỏe mạnh nhất. Những con cái nhỏ hơn 40 đến 50%, nhưng vẫn khỏe mạnh và dẻo dai. Bộ lông đặc biệt dày của chúng, màu trắng nhưng ngã vàng dưới ánh nắng mặt trời, không chỉ ngụy trang hoàn hảo cho chúng giữa lớp băng mà còn rỗng, giữ nhiệt và phản chiếu ánh sáng. Trong khi đó, lớp da đen của chúng hấp thụ nhiệt từ mặt trời, tạo thành một hệ thống điều hòa không khí bên trong, giúp chúng sống sót qua cái lạnh khắc nghiệt, có thể xuống tới âm 50 cân. Bàn chân của chúng rộng và đầy lông, giúp chúng bám chắc trên mặt băng trơn trượt và phân tán trọng lượng khi chúng di chuyển như những bóng ma vô hình giữa màu xám trắng. Những chiếc vuốt dài từ 10 đến 12 cm, sắc nhọn và cong, vừa là công cụ đào hang hải cẩu, vừa là vũ khí lợi hại trong các trận chiến với đồng loại. Khứu giác của gấu Bắc Cực được coi là một siêu năng lực. Chúng có thể ngửi thấy hơi thở của hải cẩu từ khoảng cách 1 đến 2 km, thậm chí xuyên qua lớp băng dày, biến mỗi lỗ thở trên băng thành một cái bẫy chết người. Gấu Bắc Cực nằm yên hàng giờ tại lỗ thở, lắng nghe và chờ đợi, rồi tấn công như chớp khi con mồi xuất hiện. Một cú vồ bất ngờ kẹp chặt con mồi bằng bộ răng khỏe mạnh của nó trong tích tắc. Thức ăn chính của chúng là thịt hải cẩu đeo vòng Pusaheda hoặc hải cẩu râu Eratus barbatus, đôi khi được bổ sung thêm cá, chim biển hoặc xác động vật, chứng minh rằng chúng thực sự là loài săn mồi đỉnh cao trong hệ sinh thái lạnh giá đó. Về mặt sinh sản, gấu Bắc Cực sử dụng cơ chế làm tổ chồng. Tinh trùng được thụ tinh vào tháng 10 đến tháng 12, nhưng phôi không phát triển ngay lập tức. Chờ cho đến khi gấu mẹ đạt được sức mạnh tối đa, sau một mùa săn mồi năng động, trước khi bắt đầu phân chia. Toàn bộ quá trình mang thai kéo dài khoảng 195 đến 265 ngày. Sau đó, gấu mẹ sinh ra 1 đến 3 gấu con trong các hang tuyết sâu, khi nhiệt độ cực kỳ khắc nghiệt. Gấu con khi sinh ra chỉ nặng khoảng 600 đến 700, mù và không có lông. Hoàn toàn phụ thuộc vào nhiệt độ cơ thể của gấu mẹ trong vài tháng, cho đến khi hàm của chúng đủ khỏe để trở thành những kẻ săn mồi trong tương lai. Tuổi thọ trung bình của chúng là 15 đến 18 năm trong tự nhiên, nhưng trong điều kiện nuôi nhốt, con số này có thể lên tới gần 30 năm. Một minh chứng cho khả năng phục hồi đặc biệt của loài này. Khi mùa xuân đến, băng tan dần, gấu mẹ dẫn 2 gấu con của mình như 2 linh hồn nhỏ bé lần đầu tiên đối mặt với thế giới khắc nghiệt, băng qua hàng chục km băng giá, săn mồi để huấn luyện gấu con và truyền lại kỹ năng săn mồi. Mỗi bước đi đều đầy rẫy nguy hiểm. Mỗi giây chậm trễ có thể đồng nghĩa với kết thúc. Đỉnh điểm là khi 2 con gấu đực trưởng thành, vạm vỡ, đầy sẹo và dày dạn kinh nghiệm lao vào nhau để tranh giành lãnh thổ và quyền giao phối. Trong ánh hoàng hôn mờ ảo, khi mặt bằng phản chiếu ánh nắng tím nhạt, chúng bắt đầu phô diễn sức mạnh. Lông cổ chúng râu ria, đầu cúi xuống, tiếng gầm gừ trầm đục như sấm sét, móng vuốt đập ầm ầm trên mặt băng khô, tiếng nổ lách tách vang vọng vào không gian tĩnh lặng như một điềm báo. Cuộc chiến diễn ra với tốc độ và quy mô của một con thiên nga đen. Móng vuốt chém xuyên không trung, những cú đấm như mây rơi, tiếng gầm gừ sắc lạnh, những mảnh băng vỡ vụn, nước bọt đông cứng trong không gian lạnh lẽo, tạo nên một khung cảnh vừa hùng vĩ vừa tàn khốc. Khi bị ghim chặt, cổ và vai của nó trở thành mục tiêu. Những cơn giãy giụa cuối cùng của nó chỉ để thất bại. Thở hổn hển, một biểu tượng của sức mạnh được củng cố theo thời gian. Kẻ chiến thắng hùng mạnh đứng nghiêng người, quan sát đối thủ lần cuối, rồi bỏ đi, để lại những dấu móng vuốt như một lời tuyên bố quyền lực trên dòng băng sắp tan chảy. Một hình ảnh vừa tàn bạo vừa hùng vĩ. Tuy nhiên,
Chiến thắng đó không phải là một kết quả an toàn. Băng tan mỗi ngày, khí hậu đang ấm lên và không có nơi nào cố định để ở. Gấu Bắc Cực buộc phải bơi hàng chục, hàng trăm km trong đại dương lạnh giá để tìm kiếm lớp băng ổn định và sau đó có thể kiệt sức giữa cuộc đời. Những chú gấu con chưa được học cách săn mồi có khả năng sẽ chết đói trước khi chúng có thể tự lập. Băng không còn là bạn nữa, mà là kẻ thù của loài vật hoàn toàn phụ thuộc vào nó. Gấu Bắc Cực, bóng ma trắng kiêu hãnh của Bắc Cực, vẫn chiến đấu, nhưng sự sống còn của chúng giờ đây phụ thuộc rất nhiều vào hành động của con người. Ngăn chặn sự nóng lên toàn cầu, bảo vệ môi trường sống và đánh thức. Lương tâm trước khi biểu tượng sinh tồn dữ dội này thực sự biến mất khỏi bản đồ sinh thái của trái đất. Xa tít tận cùng phía Bắc, nơi bầu trời hầu như không đổi sắc và mặt đất bị chôn vùi trong tuyết hàng tháng trời, thiên nhiên vẫn giữ nhịp điệu của nó trong sự tĩnh lặng. Mặt trời hầu như không lướt qua đường chân trời, phủ một ánh sáng nhợt nhạt lên những đồng bằng băng giá. Gió vẫn thổi đều đặn, cuốn theo lớp bụi đóng băng ngay trên mặt đất. Không một tiếng động, không một dấu vết của con người. Nhưng rồi trong sự tĩnh lặng, có điều gì đó chuyển động. Một con tuần lộc cái ngẩng đầu lên. Nó đứng bất động, cảm nhận một tín hiệu thầm lặng. Không phải từ bầu trời hay tảng đá, mà từ sâu thẳm trong máu mình. Không một mệnh lệnh nào được đưa ra, không một lý do nào cần thiết. Nó bắt đầu bước đi, và rồi như một nhịp tim khổng lồ đập trên tuyết, một gợn sóng lan rộng. Hàng trăm, rồi hàng ngàn con tuần lộc trỗi dậy và bắt đầu di chuyển, không đơn độc mà không biết đích đến cuối cùng. Nhưng khi biết được điều này, thời điểm đã đến. Theo dữ liệu cập nhật năm 2020, 4 từ chính phủ Hoa Kỳ và Canada, chỉ còn khoảng 88 triệu con tuần lộc Bắc Cực hoang dã còn sót lại trên khắp Alaska, Yukon và Nunavut, giảm mạnh so với hơn 5 triệu con 3 thập kỷ trước. Và giờ đây, gần 2 triệu con trong số chúng, giống như một dòng sông, đang di chuyển trở lại. Một hành trình dài băng qua băng giá, gió và thời gian, không phải để phiêu lưu, mà là để sinh tồn. Để thế hệ tiếp theo có thể được sinh ra sau lớp tuyết, nơi cỏ bắt đầu mọc. Mặc dù tuyết vẫn phủ kín mặt đất, nhưng ánh nắng đầu xuân đã đánh thức một điều gì đó sâu sắc hơn bản năng. Di cư theo gió đã khắc sâu vào máu tuần lộc qua hàng thiên niên kỷ. Không loài nào nhớ lại con đường như chúng, không bản đồ, không vệ tinh, chỉ có trí nhớ sinh học, một chiếc la bàn được khắc vào xương. Tuần lộc là sinh vật của chuyển động. Đôi chân dài, thon của chúng được tạo ra để di chuyển vô tận. Móng guốc của chúng rộng và linh hoạt, giúp chúng di chuyển trên tuyết mềm mà không bị lún và bám chặt khi leo lên những tảng đá trơn trượt hoặc băng qua những dòng sông băng giá. Ngay cả bộ lông của chúng, trông mềm mại và ấm áp, cũng rỗng bên trong, cách nhiệt và cho phép chúng nổi như phao trên mặt nước. Trái tim của tuần lộc to bằng nắm tay của một người trưởng thành, đập nhanh hơn trong những cơn gió mạnh giữa trời lạnh khi leo lên những ngọn đồi dốc, nhưng không bao giờ bị lỡ nhịp. Phổi của chúng đủ khỏe để hít thở từ không khí loãng trên núi và đủ đàn hồi để chịu đựng những chuyến đi dưới 0 độ trong nhiều tuần liền. Không một con vật nào tụt lại phía sau, cả đàn không hề dừng lại. Phía sau chúng, thiên nhiên,
Chậm rãi, những cánh rừng hoang vắng dần biến mất. Những cái bóng dài của mùa đông năm ngoái trải dài và biến mất. Trước mắt là một vùng đất xa xôi chưa từng thấy, nhưng luôn được biết đến. Sau vài ngày, bầy tuần lộc đến một khu rừng thấp, nơi lãnh nguyên phía nam của khu rừng có hổ cai trị. Những cây thông vườn lên như những nơi trú ẩn cổ xưa. Tại đây gió bị giữ lại trong tán cây dày, và ánh nắng mùa xuân hiếm hoi len lỏi qua những thân cây, vẽ nên những tia sáng dịu nhẹ xuống sàn rừng. Cả đàn chậm lại, mùi rêu và lá mục thoang thoảng trong không khí. Những chú tuần lộc con thở hổn hển, những chiếc chân nhỏ bé của chúng lún sâu vào lá khô khi chúng áp sát vào mẹ và chìm vào giấc ngủ. Tuần lộc lặng lẽ tản ra giữa những tán cây, đánh hơi những cụm thạch y trên thân cây và đất. Nguồn thức ăn ít ỏi này dai dẳng và khô cằn nhất trên cuộc hành trình của chúng. Mõm của chúng mềm mại và khéo léo trong việc cào tuyết, lật đất đóng băng và đào bới những cụm cỏ cuối cùng bên dưới lớp băng tan. Khu rừng trở nên tĩnh lặng. Bên dưới tán cây rậm rạp, dường như chính thiên nhiên cũng nín thở. Nhưng đây chỉ là khoảng dừng giữa hai đợt di cư. Rừng không phải là nơi trú ẩn, không phải là điểm dừng chân để ăn uống, để hồi phục, để tiếp thêm sức mạnh cho đàn con. Bởi vì con đường phía trước vẫn còn dài. Và đất vẫn chưa mềm mại cho những lữ khách sinh ra để di chuyển này. Rồi từ xa, một chuyển động khiến cả đàn dừng lại. Bên kia bờ suối, họ phát hiện một đàn tuần lộc Bắc Mỹ khác. Những con tuần lộc đực cao lớn với các phần nhánh rộng, như những cây đàn nén sống động giữa rừng. Những cơ bắp cuồn cuộn dưới lớp lông nâu dày, mỗi bước chân mang nặng một dòng dõi cổ xưa. Những con tuần lộc thường di chuyển theo từng nhóm nhỏ, lặng lẽ qua những thung lũng rậm rạp. Một cuộc gặp gỡ như thế này rất hiếm, và khoảnh khắc này còn hiếm hơn. Con tuần lộc đứng im lặng, không phải vì ngạc nhiên, mà vì điều gì đó sắp xảy ra. Gió đổi hướng mang theo mùi máu, bộ lông ướt sũng bầy sói xám. Từ trong bóng tối, một bầy sói bắt đầu xuất hiện, lướt đi gần như không một tiếng động. Mắt chúng lấp lánh như những mảnh băng. Chúng đã chọn mục tiêu, một con tuần lộc già, chậm hơn những con khác, đang bám sát phía sau. Không tín hiệu, không cảnh báo. Cuộc tấn công diễn ra chỉ trong vài giây.
Nhưng bầy sói di chuyển như bất kỳ một sinh vật đơn lẻ nào của cơ bắp và cơn đói. Cắn, kéo, giữ chặt chân, nhảy lên cổ họng. Một cú trượt, một cú ngã, và khu rừng bị xé toạc trong hơi thở cuối cùng. Bên bờ suối, bầy sói tụ tập quanh con mồi đã ngã xuống. Không tiếng gầm gừ, không hỗn loạn, chỉ là khoảnh khắc im lặng để tiếp nhiên liệu. Đây không phải là chiến thắng. Sự sống của nó được bảo tồn theo cách lâu đời nhất mà thiên nhiên biết đến. Xa hơn nữa, bầy tuần lộc quan sát từ bìa rừng. Yên lặng, mắt mở to, tai nghiêng về phía khung cảnh. Không một tiếng động nào lọt ra khỏi chúng, nhưng một sự căng thẳng thầm lặng lan tỏa khắp đàn. Lần này, chúng không phải là mục tiêu, nhưng bản năng mách bảo, bất cứ điều gì cũng có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Những con non nép chặt vào mẹ, những con lớn hơn bắt đầu bước lên phía trước. Đàn lại di chuyển, một nhịp đập sống động dưới tán cây. Không ai ngoái lại, không một câu hỏi nào được đặt ra, chỉ có những bước chân lặng lẽ tiến về phía trước. Phía sau chúng, khu rừng hổ khép lại như một bức màn, giữ kín những bí mật của nó. Và phía trước, mặt trời từ từ nhô lên trên đường chân trời bạc, nơi cuộc hành trình sẽ tiếp tục với hy vọng rằng vùng đất xanh tươi đang gần hơn một chút. Với loài tuần lộc, sự sống không chỉ nằm trong một khoảnh khắc, mà nằm trong ý chí không ngừng tiến về phía trước. Từ trên cao, đàn tuần lộc lướt nhẹ dọc theo mép, vùng lãnh nguyên đang tan bằng như một dải ruy băng sống động lặng lẽ. Mỗi móng guốc cắm sâu vào lớp đất mềm mại, ẩm ướt, thơm ngát hương thơm của mùa xuân vừa thức dậy. Họ đã đi nhiều ngày qua những khu rừng rậm rạp, băng mỏng và những ngọn đồi đá. Khi gió dịu đi và mặt trời bắt đầu nhô lên cao hơn trên bầu trời phía trước, mặt đất thoáng hiện rồi mờ dần, lấp lánh như những mảnh thủy tinh vỡ. Một dòng sông trải dài tĩnh lặng và lạnh lẽo, chảy giữa hai bờ của các mùa. Trên bề mặt, những tảng băng trôi nằm rải rác những dấu vết cuối cùng của mùa đông. Dòng nước nhẹ nhàng nhưng nước sâu, lặng lẽ và lạnh buốt đến tận xương tủy. Đàn tuần lộc chậm lại, không hoảng loạn, không ngạc nhiên, chỉ là một khoảng dừng. Một hơi thở trước, thử thách tiếp theo. Rồi một con tuần lộc cái to lớn dẫn đầu đàn bước xuống nước, không do dự. Móng guốc chắc, nịch của nó dẫm lên những tảng đá trơn trượt, nước dần lên đến ngực. Bộ lông của nó giờ đã ướt đẫm và nặng trĩu, bám chặt vào người, nhưng sải chân vẫn vững vàng. Một con theo sau, rồi một con khác, rồi hàng trăm con di chuyển. Như thể cả đàn đang đi qua một tấm gương giữa đất và trời. Không tiếng gọi, không quẩy đạp, chỉ có những chuyển động có chủ đích, sâu sắc và không đứt quãng. Một con tuần lộc non lao xuống theo sau những con khác. Những đôi chân nhỏ bé của nó đạp dữ dội trong dòng nước băng giá. Nó bơi không giỏi, nhưng bản năng thúc đẩy nó tiến về phía trước. Phía trước, đàn tuần lộc tiếp tục tiến lên. Tiếng bước đi tung tóe, sóng vỗ vào người chúng như một nhịp trống điên cuồng.
Mẹ của nó đã ở giữa chồng, lưng ướt đẫm, đầu nghiêng về phía trước, bơi theo hướng đàn cá heo đang chảy về phía bờ nam. Con non cố gắng giữ vững hướng đi, nhưng nước dâng lên đến ngực, rồi đến cổ. Mỗi khi chạm đáy, nó lại trượt chân. Dòng sông không dữ dội, nhưng nó đẩy mạnh sự lạnh lẽo và tĩnh lặng. Một xoáy nước nhẹ nhàng đẩy con bê chệch hướng. Chỉ vài mét, nhưng với con non đó là tất cả. Nó thở hổn hển, cố gắng định hướng lại đôi tay trong sự bối rối. Gió làm cay mắt nó không kêu la, chỉ làm mọi cách để quay trở lại. Mẹ nó... Nhưng mẹ nó không biết. Nó đã gần đến bờ, móng guốc chạm đất, tay vẫn nghe tiếng nước bắn tung tóe phía sau. Nó quay lại theo bản năng, liếc nhìn mặt nước phía sau. Không tiếng kêu, không lời tạm biệt, chỉ có sự tĩnh lặng quen thuộc của thiên nhiên, nơi sự sống còn không bao giờ được đảm bảo. Ở nơi này, một bước hụt, một sự chậm trễ ngắn ngủi có thể là lần cuối cùng. Đàn tiếp tục di chuyển. Móng guốc bám chặt vào cỏ ướt, để lại những dấu chân tươi mới. Cuộc sống không chờ đợi ai, và không phải ai cũng sống sót đến cuối cùng. Rồi sau nhiều ngày, băng qua rừng cây và đá, băng qua những dòng sông đóng băng và những khoảng lặng chia ly, cảnh quan mở ra như một giấc mơ xanh tươi ở cuối hành trình. Trên đỉnh một con dốc thoai thoải, đàn tuần lộc dừng lại. Trước mặt, chúng trải dài một thung lũng cỏ vô tận. Những con sóng xanh tươi gợn sóng dưới ánh nắng đầu hè. Không còn tuyết, không còn đá băng. Chỉ còn đồng cỏ rộng mở trải dài đến chân những ngọn núi xa xôi màu tím ở chân trời. Một làn gió thoảng qua, uốn cong cỏ như nước chảy. Trên cao, những đám mây trôi chậm rãi, phủ bóng mềm mại lên sườn dốc. Chim chóc bay vòng tròn, gọi nhau bằng những bài ca trong trẻo, tươi sáng. Bên dưới, một dòng suối bạc uốn lượn qua đồng cỏ như sợi chỉ khâu vào tấm chăn giun xanh mịn. Đàn gia súc đứng yên vài nhịp, lắng nghe tiếng thì thầm của đất mẹ điều gì đó chỉ chúng mới nghe thấy. Rồi một con bước lên, những con còn lại bước theo. Móng guốc chạm vào mặt đất mềm mại, bộ lông gợn sóng trong gió, và cơ bắp bắt đầu thư giãn dưới ánh sáng vàng ấm áp. Miền đất hứa cuối cùng đã xuất hiện. Những bước chân đầu tiên lên thảm cỏ xanh là một khởi đầu mới. Không ai thúc giục, không ai dẫn dắt, bay đang tản ra khắp khoảng không, nhẹ nhàng như chính cơn gió. Đầu cúi xuống, mỏm chạm vào thảm cỏ tươi mát. Chúng gặm cỏ chậm rãi, đều đặn như thể mỗi ngọn cỏ là một phần thưởng cho cuộc hành trình vô danh. Cỏ mềm mại, ngọt ngào, vươn lên từng đợt dưới ánh mặt trời. Bầy con chưa biết ăn nhiều, nhưng chúng bắt đầu bắt chước những miếng đầu tiên của cuộc sống xanh tươi. Mẹ chúng giờ đã gầy đi, sau hành trình dài cuối cùng cũng lấy lại được sức lực. Hít thở trong hơi ấm êm đềm, đồng cỏ trải ra như một giấc mơ sau một cuộc hành hương. Những đồng cỏ xanh mướt, những dòng suối chảy róc rách, ánh nắng tràn ngập trên lưng những chú tuần lộc, chúng đang hồi sinh. Nhưng ít ai biết rằng nơi này không hề trống trải.
Về phía đông xa xôi, nơi vùng đất nhô lên thành những rặng rêu, một gia đình sói trắng đã sống ở đây kể từ khi bắt đầu. Trong những hốc đá khô ráo, mát mẻ, bầy con của chúng mới bắt đầu tập đi. Con mẹ im lặng nằm trong bóng râm, tai hướng về cánh đồng xa xôi, hướng về tiếng vó ngựa trên mặt đất. Đây không phải là một cuộc gặp gỡ tình cờ, đây là nhà của chúng. Cỏ ở đây tốt, con mồi thì dồi dào và tầm nhìn thoáng hơn, vùng đất hoàn hảo để nuôi sói con. Mà đối với những thợ săn như chúng, không gì quan trọng hơn những chuyển động bất thường giữa một bầy sói lớn vừa tràn vào thế giới quen thuộc của chúng. Từ một rặng núi cao nhất, con sói đầu đàn, bộ lông của nó nhợt nhạt như tuyết phủ. Trong nó không có vẻ gì là đe dọa, nhưng đôi mắt nó sâu thẳm, bình tĩnh, tính toán từng gợn sóng chuyển động bên dưới. Tuần Lộc vẫn chưa biết, hoặc nếu chúng biết, đó chỉ là một cảm giác mơ hồ trong mắt, một chút thay đổi của gió, một cơn rung rẩy trong xương sống. Rồi một tiếng hú phá vỡ sự im lặng dài và vang vọng khắp thế giới tĩnh lặng. Trên gò cỏ, con sói đầu đàn ngẩng cao đầu. Nó hít một hơi thật sâu, hít vào lồng ngực làn gió mùi cỏ và nhịp điệu trôi dạt của đàn thú phía xa. Rồi một tiếng hú khác vang lên khắp khoảng không gian. Không vội vã, không dữ dội, vừa đủ để khuấy động không khí. Đó không chỉ là một tín hiệu, đó là sự thức tỉnh của bản năng, cổ xưa và không thể cưỡng lại. Cả đàn bùng nổ như một dòng suối bất ngờ trào lên từ lòng đất. Chúng chạy, không tiếng động, không dừng lại. Những hình thù trắng bạc của chúng lướt qua bãi cỏ, để lại những vệt dài như những cái bóng bị gió đuổi theo. Cú sốc giật mình của Tuần Lộc lan tỏa từ trước ra sau. Móng guốc dậm mạnh xuống đất, cỏ tung bay như những tia lửa. Một con tuần lộc non lạng hướng chỉ trong khoảnh khắc tách biệt. Cuộc rượt đuổi diễn ra nhanh chóng, không hỗn loạn, chỉ có tốc độ, im lặng, và một kết thúc gọn gàng như một sợi dây đàn đứt phật ở nốt nhạc cuối cùng. Bầy sói dừng lại, không tiếng hú chiến thắng, không chiến đấu. Chúng tụ tập quanh những gì chúng cần, hít thở, giữ thăng bằng như thể chính thiên nhiên. Vừa kết thúc một hơi thở hoàn hảo, bầy sói rút lui về phía xa. Một số vẫn ngoái nhìn lại, nhưng không ai dừng lại, không ai quay lại. Bởi vì trong thế giới này, đôi khi chỉ cần sống sót là một chiến thắng. Hành trình của Tuần Lộc không kết thúc ở một đích đến, mà là trong một khoảnh khắc tĩnh lặng. Sau hàng ngàn cây số, những dấu móng cuối cùng in trên cỏ ấm. Những chú Tuần Lộc con chào đời, những bà mẹ nằm xuống, và thiên nhiên sau khi thử thách, từng bước chân cuối cùng cũng dang rộng vòng tay đón nhận. Nhưng đâu đó bên dưới, bức tranh này vẫn còn những câu hỏi chưa có lời giải đáp. Liệu con đường này có còn phủ đầy tuyết vào năm sau không? Dòng sông có còn đủ lạnh để thử thách chúng không? Và liệu Tuần Lộc có còn đủ không gian để bước đi trên con đường mà tổ tiên chúng đã truyền lại? Bởi vì sự sinh tồn, dù kiêu hãnh hay cổ xưa đến đâu, vẫn cần không gian để thở trong thế giới hiện đại. Nếu bạn còn đang theo dõi chúng trên hành trình băng giá này,
hãy tiếp tục ủng hộ các nỗ lực bảo tồn động vật hoang dã. Mỗi đóng góp, dù nhỏ bé đến đâu, cũng là một dấu ấn giúp thiên nhiên tiếp tục tiến về phía trước. Để một ngày nào đó, mọi người chúng ta có thể nghe thấy không phải từ phim ảnh, mà trong chính tiếng gió, nhịp điệu di cư hoang dã của tuần lộc về phương Bắc.